Chào mọi người đến với anh Minh Review. Trong tập trước, sau khi diệt sát Hàn Băng Vương xong, Tần Trần cũng không thèm để ý đến đám võ vương ở đây, hắn liền xoay người đi đến trước quan cầu chứa miếng ngọc giản kia ngay, và cũng không quên dặn dò Huyết Thủ Vương là nếu có ai dám động thủ thì trực tiếp giết chết là được. Về phía đám võ vương kia, vì đã biết được thực lực của Tần Trần, thế nên lúc này cũng không có ai dám mở mồm lên tiếng, tất cả đều tập trung đến trước quan cầu mà mình đã lựa chọn. Và để đẩy nhanh tiến độ phá vỡ quan cầu, thì Vô Song Vương liền đưa ra ý kiến, đó là tất cả mọi người cùng nhau hợp sức để phá vỡ quan cầu mà mình chọn, sau đó thì dựa vào bản lĩnh để tranh đoạt. Cảm thấy ý kiến này quá hợp lý, nên tất cả mọi người đều đồng ý ngay, và cả đám bắt đầu điên cuồng xuất thủ công kích lên quan cầu. Vì tinh thần của mọi người lúc này chỉ tập trung vào đồ đạc trong quan cầu, thế nên cũng không ai phát hiện ra, có một đám người thần bí đang ẩn nấp ở bên ngoài âm thầm theo dõi bọn họ. Về phía Tần Trần, hắn cũng không chọn cách cục súc là công kích quan cầu, bởi vì hắn biết, chỉ dựa vào sức của một mình bản thân thì chắc chắn sẽ không đú được với đám người kia. Thế nên phương pháp hắn lựa chọn đó là phá vỡ kết cấu cấm chế của quan cầu này, như vậy mới có khả năng đem quan cầu nhanh chóng phá vỡ hơn đám người Vô Song Vương được. Quyết định chủ ý, một tia tinh thần lực liền được Tần Trần dung nhập vào trong cấm chế, sau đó thì cẩn thận phân tích cấm chế của quan cầu này, rồi bắt đầu chậm rãi phá giải. Nhưng đúng lúc đó, Tần Trần mơ hồ cảm giác được một chút khó chịu, thế là một đạo linh hồn lực liền được hắn lặng yên thả ra ngoài. Trong nháy mắt hắn liền phát hiện ra, ở bên ngoài thông đạo xuất hiện ba động rất nhỏ. Tỉ mỉ quan sát, Tần Trần nhận thấy có một đám người đang ẩn nấp ngoài đó quan sát mà lại không có tiến vào trong này. Lưu lại một chút linh hồn lực để quan sát động tĩnh của đám người này, Tần Trần lại tiếp tục tập trung tinh thần để phá vỡ cấm chế. Quay lại với đám hắc y nhân kia, bọn chúng vẫn chưa biết được là hành tung của mình đã bị phát giác. Còn về Ma Lệ, khi thấy Tần Trần ở trong đám võ vương mà lại có thể bình yên vô sự, không những thế lại còn độc chiếm được một quan cầu, làm hắn kinh ngạc không thôi, trong lòng thầm nghĩ, chẳng lẽ tên tiểu tử này cùng với đám võ vương kia đã đạt thành một thỏa thuận gì đó. Nghĩ đến đây, Ma Lệ hít sâu một hơi, rồi liền quay sang đám thuộc hạ phân phó, theo như hắn nói, thì thứ mà đà chủ muốn đoạt được chính là ngọc giản bên trong quan cầu mà Tần Trần đang phá giải, một khi quan cầu bị phá thì lập tức xuất thủ ngay. Lên kế hoạch xong xuôi, đám hắc y nhân này cũng không làm ra hành động gì, mà lại lặng yên âm thầm theo dõi. Thời gian cứ thế lặng lẽ trôi qua, lúc này Tần Trần cũng phá vỡ được khá nhiều cấm chế trên quan cầu, tức khắc có một đạo lực lượng ba động thần bí từ trong quan cầu truyền ra, quét qua thân thể hắn. Cảm nhận được một chút lực lượng ba động này, làm hai mắt Tần Trần bỗng dưng trợn tròn, trong lòng khiếp sợ không thôi, bởi vì hắn nhận ra, cổ lực lượng đó chính là không gian ý cảnh. Khiếp sợ phía dưới, Tần Trần vô ý đem mấy đạo cấm chế nữa thuận tay phá vỡ, thì đúng lúc đó, hắn cảm nhận được khí tức trên thân đám người đang nấp ngoài thông đạo kia đột nhiên biến phải ngưng trọng hơn, giống như chuẩn bị hướng hắn động thủ vậy. Cảm nhận được điều này, Tần Trần vội vàng dừng hành động của mình lại, hắn biết hiện tại vẫn chưa thể đem quan cầu này mở ra được. Đang lúc không biết nên làm gì tiếp theo, thì trong đầu Tần Trần đột nhiên hiện lên một suy nghĩ. Bản thân mãi mà không thể đột phá được đến võ vương là do không thể cảm ngộ được một loại ý cảnh mới, thế sao không thử cảm ngộ không gian ý cảnh này xem sao? Ý nghĩ này vừa hiện lên, Tần Trần liền hít sâu một hơi để lấy lại bình tĩnh, sau đó một đạo tinh thần lực liền được hắn truyền vào quan cầu, để xem bên trong ngọc giản cuối cùng là thứ gì. Thế nhưng đạo tinh thần lực này vừa chạm được vào ngọc giản thì liền bị chặn lại, không có cách nào xuyên thấu đi vào trong được. Tinh thần lực không được, Tần Trần liền chuyển qua linh hồn lực xem thế nào, mặc dù cũng bị ngăn cản như trước, thế nhưng vẫn có một phần rất nhỏ linh hồn lực có thể xuyên thấu vào trong. Tại thời điểm một phần nhỏ linh hồn lực này xuyên thấu được vào trong ngọc giản kia, thì đúng lúc đó, một cổ không gian ý cảnh cuồn cuộn tràn vào trong não hải Tần Trần, làm hắn có cảm giác bản thân giống như là đang vụ phá hư không vậy. Điều này khiến hắn chấn động không thôi, trong lòng thầm than, không gian ý cảnh này cũng quá đáng sợ đi. Cảm nhận được sự đáng sợ của không gian ý cảnh ẩn chứa trong ngọc giản, Tần Trần cũng không dám tùy tiện cảm ngộ, lúc này hắn muốn đem ngọc giản luyện hóa trước, sau đó mới tiếp tục cảm ngộ, thì khi đó sẽ dễ dàng hơn nhiều. Quyết định chủ ý, Tần Trần liền điều khiển đạo linh hồn lực kia chuẩn bị tiến hành luyện hóa, thế nhưng đúng lúc đó, một cổ cường hãn không gian chi lực đột nhiên đánh tới, không cho hắn cơ hội luyện hóa, khiến hắn trực tiếp phun ra một ngụm máu tươi. Một màn phát sinh này tức khắc thu hút sự chú ý của đám người ở đây. Đám hắc y nhân kia đang định động thủ, thấy thế thì lập tức dừng lại, trong con ngươi tràn đầy nghi hoặc, trong lòng thầm nghĩ, chẳng lẽ tiểu tử này vì quá hao tâm tổn sức nên mệt đến thổ huyết sao? Còn về đám người Vô Song Vương thấy thế thì liên tục cười lạnh, trong lòng xem thường không thôi, thế nhưng động tác trên tay đám người này vẫn không có dừng lại, mà càng thêm điên cuồng công kích hơn, bởi vì bọn họ biết, người nào có thể đoạt được đồ đạc trong quan cầu trước thì sẽ trấn áp được tất cả mọi người ở đây, lo gì khi đó không chiếm thêm được bảo vật. Quay lại với Tần Trần, bị không gian chi lực phản trấn cho hộc máu, cũng làm hắn nhận biết được sức mạnh của không gian chi lực, cho nên càng khiến hắn có thêm quyết tâm muốn có được miếng ngọc giản này hơn. Thế nhưng hiện tại, mạnh mẽ luyện hóa đã không có khả năng nữa rồi, trước mắt chỉ còn cách cảm ngộ một chút không gian ý cảnh trên miếng ngọc giản này, may ra mới có thể đem nó luyện hóa được. Nghĩ tới đây, Tần Trần cắn răng một cái, một mặt giả bộ vẫn đang phá giải cấm chế trên quan cầu, còn một mặt thì bắt đầu cảm ngộ không gian ý cảnh trên ngọc giản kia. Video đến đây là hết rồi, để biết Tần Trần có thể đem ngọc giản này luyện hóa được không, thì mọi người hãy vào danh sách phát cuối video để theo dõi tiếp nhé.